Chào mừng quý vị và các bạn quay trở lại với tập số 2 của câu chuyện Núi Ma của tác giả Chí Nguyễn, một câu chuyện rất mới và rất hay. Ngay bây giờ chúng tôi mời quý vị và các bạn đến với nội dung tập số 2 này qua phần diễn đọc của Đình Soạn. Chiếc xe đưa 5 người vượt qua thành phố đến một cánh đồng xanh bát ngát, rồi bắt đầu là những ngọn đồi và những con dốc treo leo, rồi lại thả mình xuống những chân đồi giữa bóng cây che kín cả con đường. Bắt đầu trên xe họ đã trông thấy những ngôi nhà sàn mọc thưa thớt trên những ngọn đồi nhỏ, những thửa ruộng bậc thang vàng óng của ngô của lúa, mùi thơm của nếp nương lan tỏa khắp không gian, làm cho ai đấy trong xe đều cảm thấy thích thú. Đi qua một cánh rừng cọ và mấy đồi chè xanh mượt, thêm một con đường toàn sỏi đá khá là gồ ghề, nhưng anh tài xế vẫn nhẹ nhàng lách qua nó, như là con đường này vốn rất quen thuộc với anh ta vậy. Tuấn, người bạn trai của Lan, lấy làm ngạc nhiên. Anh ơi, sắp tới chưa? Sắp tới rồi đó, qua con đường này mọi người phải đi bộ mất vài cây số, trong đó xe không có vào được đâu. Tuấn vui vẻ rồi nói, mà anh hay lái xe về đây lắm hả? Em thấy anh có vẻ khá thuộc đường đó. À không, mỗi năm tôi đưa ông chủ về đây mỗi một lần thôi. Và mỗi dịp trước Tết ông ấy hay về thăm quê, rồi tiện thể mang cành đào rừng ra phố chơi Tết. Thực sự là em bái phục anh luôn đó. Mỗi năm về có một lần mà thuộc từng cái ổ gà ổ voi là em đã chịu không nổi rồi. Anh lái xe giọng điệu lúng túng rồi gượng cười. Thì mấy năm nay ông chủ hay về mà, con đường này thì cũng đâu có tu sửa gì, nó vẫn vậy thôi, cho nên là cũng không có gì đáng nói. Anh lái xe đáp lại câu nói của Tuấn xong thì cũng là lúc chiếc xe từ từ đi chậm lại, dừng chân trước một con đường nhỏ mấp mô toàn sỏi đá. Gọi là đường chứ thực ra nó nhỏ chỉ vừa cho hai người đi, lại một bên là vách núi treo leo, một bên là vực sâu thăm thẳm, chỉ có thể đi bộ qua chứ không có một phương tiện nào có thể qua nổi. Mà đi bộ nếu không cẩn thận thì trượt chân rơi xuống chắc chắn mất mạng như chơi. 5 người bước xuống xe khi ấy trời cũng đã nhá nhem. Lan háo hức nắm lấy cánh tay của Tuấn rồi nói, đó, đi qua con đường đó còn mấy cây nữa cơ, nhưng mà chỉ mất khoảng hơn 500 mét là con đường nguy hiểm này thôi. Rồi vượt qua 2 cánh rừng keo nữa là tới bản. Nhìn con đường nguy hiểm ở phía trước, Tuấn có vẻ bình tĩnh hơn, chăm chú quan sát kỹ con đường. Bà đứa Bình Hương Nguyệt thì mặt mày lúc này đã tái đi, nhìn con đường phía trước mà trong lòng mỗi đứa đều cảm thấy dấy lên một nỗi sợ hãi. Hương lắp bắp hỏi lại anh lái xe, anh ơi, không còn lối nào đi được hả? Anh lái xe lắc đầu nhìn Hương rồi tiếng của Nguyệt vang lên, phải đi qua đây thật sao? Nhìn thế kia ai dám đi cho nổi chứ? Anh lái xe nhìn hai người rồi trấn an, nhìn nó vậy thôi em, đi vào trong cứ đi sát vách núi là được, đường dân bản đi bao nhiêu năm nay rồi cũng chắc chắn. Nghe anh lái xe nói như vậy, bà đến nhân viên cũng phần nào an tâm. Bỏ hết đồ đạc xuống dưới đất, anh lái xe chào 5 người rồi quay xe trở về. Bình rút chiếc điện thoại ra toan gọi cho ai đó thì chợt Bình tỏ ra ngơ ngác, đưa chiếc điện thoại về phía của Lan. Chị Lan, điện thoại của em mất sóng. Lan nhìn một lượt ba đứa, biết chúng nó hụt hẫng vì không có mạng di động để có thể live stream khoe với bạn bè ở nhà. Lan cười rồi nói, chị quên không nói với mấy đứa là ở đây không có sóng điện thoại, mà hơn nữa trong bản cũng không có điện đâu. Mấy đứa chuẩn bị tinh thần những ngày tới nhá. Nhìn vẻ mặt thất vọng tràn trề của ba đứa, Tuấn bật cười thành tiếng. Thôi nào mấy đứa, có cái gì đâu mà phải buồn, như thế này mới là du lịch chứ. Được quay trở về cuộc sống xa xưa mới là trải nghiệm vô cùng đặc biệt, mà đâu phải ai cũng được tận hưởng chứ. Bọn em có thể chụp ảnh mang về mà. Nói rồi Tuấn lôi lên trong ba lô ra 2 cục sạc dự phòng. Nhìn thấy vậy mấy đứa kia đôi mắt bỗng sáng rực lên, nhanh nhẹn khoác chiếc ba lô lên vai rồi giục, chị Lan dẫn đường đi, đi nhanh không kẻo tối bây giờ. Cả 5 người bắt đầu mon men theo con đường hiểm trở tiến vào bên trong. Đường nửa con đường nguy hiểm nhất thì chợt có một tiếng hú từ trên đỉnh núi phát ra, khiến cho mọi người phải giật mình. Thằng Bình liền run rẩy nói, có cái con gì nó hú vậy chị Lan? Lan mặc dù ở đây một thời gian, nhưng tiếng hú ấy cũng khiến cho Lan ngỡ ngàng và có chút giật mình. Chỉ biết trả lời em làm sao thì Tuấn lên tiếng, đó là tiếng hú của chó sói. Nghe đến chó sói, mấy đứa hoảng hốt nhìn nhau, đôi chân có phần run rẩy. Tuấn trấn an, mọi người bình tĩnh đi, qua con đường này đã, không có gì phải sợ cả. Tiếng hú ấy phát ra từ ngọn đồi bên kia, nó không có qua được bên này đâu mà lo.
Mấy người lại tiếp tục cẩn thận bước đi. Qua được đoạn đường nguy hiểm nhất, ai cũng thở phào nhẹ nhõm. Chỉ về tối, trong núi sâu không khí trở nên se lạnh, nhưng trên trán ai nấy cũng lấm tấm mồ hôi, vì vừa phải trải qua một con đường tử thần. Lấy tay lau đi những giọt mồ hôi đang lấm tấm trên trán, Lan liền hỏi Tuấn: "Sao ban nãy anh biết nó là tiếng kêu của chó sói?" Tuấn đứng lên đưa mắt chỉ về ngọn núi: "Mọi người nhìn đi." Theo hướng tay của Tuấn chỉ, cả 4 người còn lại vội vã đứng lên. Phía ngọn núi bên cạnh ẩn khuất sau những tán lá cây rậm rạp, có những ánh mắt xanh lè đang lấp ló phía sau. Ánh mắt của mấy người tỏ ra hoang mang sợ hãi, nhất là 3 đứa nhân viên. Lan dù sao cũng quen với cuộc sống của nơi này, cho nên tuy có phần sợ sệt nhưng vẫn bình tĩnh hơn nhiều. Tuấn nắm lấy tay của Lan hỏi: "Ở đây sao còn nhiều sói hoang vậy em? Sao trước đó anh không nghe thấy em kể nhỉ?" Lan lắc đầu nói: "Chắc là chúng ở đâu về thôi anh ạ. Trước em cũng ở đây, cũng có khoảng 1-2 con, nhưng mà sau đó bị dân bản săn bắn rồi, đâu còn con nào nữa." Rồi một loạt những tiếng hú khác nghe rợn người vang vọng trong không gian âm u tĩnh lặng, khiến cho Hương, Bình, Nguyệt đứng nép sát vào nhau, con mắt thì nhìn chằm chằm về ngọn núi phía đối diện. Tuấn đưa tai lắng nghe, trong lòng của anh bỗng phát sinh ra một mối nghi hoặc. Lạ thật, tiếng sói kêu kia hình như không phải là tiếng hú của loài sói hoang dã ở trong rừng. 5 người tiếp tục hành trình tiến vào trong bản Nà Du. Trời đã mờ tối, mấy người lúc này cũng đã thấm mệt. Lan lại quay lại nhìn 3 đứa nhân viên đi sau với đôi chân dường như muốn lê dưới mặt đất. "Qua cánh rừng phía trước là tới rồi, cố lên mấy đứa." Gió trong rừng sau câu nói của Lan thì dường như cũng bắt đầu lớn hơn. Trăng bắt đầu nhô lên sau đỉnh núi phía trước. Những bóng cây in xuống con đường trước mặt, dường như trông những bông hoa. Ánh trăng đang khoe sắc dưới mặt đất. Một bóng trắng vụt qua đường cắt ngang con mặt của 5 người, khiến cho cả 5 người liền giật thoát mình, đôi chân vô thức lùi lại. Hương đưa tay lên ôm ngực nói không thành tiếng: Lại là cái gì thế? Ma à?" Nguyệt và Bình thốt lên hoảng hốt không kém. Cả hai đưa ánh mắt nhìn nhau, rồi Bình ngó đôi mắt về phía của Lan: Con gì thế chị? Mới về đây có một tí mà em đã chết khiếp mấy lần đó." Lan thực sự cũng sợ hãi lắm, nhưng để trấn an mấy đứa nhỏ, Lan cũng phải tỏ ra bình tĩnh rồi nói: "Con mèo rừng thôi, không có gì đâu mà mấy đứa hoảng sợ như vậy. Có con mèo mà đã sợ như vậy rồi, ở đây mấy bữa khéo còn tè ra quần đó." Nói rồi Lan nhìn mấy đứa cười nắc nẻ ra điệu châm chọc. Tuấn vẫn đứng đó khẽ nhìn với một thái độ và sắc mặt của Lan. Trên môi anh khẽ nở một nụ cười. Giọng của thằng Bình phản bác: "Chỉ còn trêu ngươi bọn em. Từ bé con mèo bọn em đã thấy nó chỉ lớn cỡ 5 cân là đã kinh khủng lắm rồi. Con mèo quê chị to gấp đôi thì bảo sao bọn em không sợ." Xong câu nói, Bình ra vẻ gan dạ bước đi thật nhanh về phía trước, làm cho Lan phải gọi với: "Này, đi trước lạc vào rừng đó, ma rừng đó bắt nghe chưa?" Vừa nghe đến đây thì thằng Bình liền khựng lại, quay mắt nhìn sang phía sau, rồi 3 chân 4 cẳng chạy thục mạng về phía của 4 người. Nguyệt lúc này mới lên tiếng: "Sao tưởng ông không sợ ma gan dạ đi trước mà đường? Đàn ông con trai gì mà chị Lan vừa dọa có một câu mà đã chạy tuột cả dép thế?" Bình run rẩy nhìn Lan: Trong rừng em vừa nhìn thấy có 2 bóng người đen xì đó, nó đứng ngay sau cái thân cây to kia kìa." Lan liền cười phá lên: "Này, cái loại nhát ma như cái mà cũng dám làm trò dọa chị mày à? Mơ đi em. Chị mày ở đây đi qua cánh rừng này mòn cả đôi dép tổ ong rồi đó, mày biết không?" Lan nói xong thì cả Hương và Nguyệt đều bật cười. Duy có Tuấn thì vẫn khá điềm đạm và chú ý quan sát đến thái độ của Bình. Thế Bình đôi chân vẫn run lên cầm cập. Tuấn khẽ hẩy tay của Lan rồi nói khẽ: "Hình như em nó sợ thật đó, thôi đừng có chiều nó nữa." Lan lúc này mới chú ý kỹ đến đôi chân đang run rẩy của Bình. Biết là Bình đang sợ thật cho nên Lan cười lớn rồi nói: Hóa ra là sợ tè ra quần thật rồi hả em Bình? Hương với Nguyệt có đứa nào nhận thay quần cho thằng Bình thì giơ tay." Cả Hương và Nguyệt đều lè lưỡi hướng về phía của Bình, rồi chạy lại phía của Lan mà hùa và trêu chọc. Thế người yêu tính nết còn trẻ con, Tuấn liền đi tới mắng: "Đã bảo là mọi người đừng trêu em Bình nữa, người ta đang sợ lại còn cứ đổ thêm dầu vào lửa." Nói rồi Tuấn đưa cánh tay lên vỗ vai của Bình rồi cất giọng nhẹ nhàng: "Chắc em nhìn nhầm thôi, anh vừa cầm chiếc đèn pin soi khắp một lượt rồi, trong đó không có gì cả. Đây, nếu em không tin thì ngẩng mặt lên mà xem." Tuấn dứt lời thì cầm cái đèn pin hướng thẳng vào bên trong cánh rừng mà soi qua soi lại. Bình cũng hướng ánh mắt về phía gốc cây cổ thụ ban nãy, nhưng không phát hiện ra được điều gì kỳ lạ.
Bình nhìn Tuấn rồi lắp bắp. Rõ là em thấy hai cái bóng đen, chả nhẽ em hoa mắt. Tuấn mỉm cười rồi cả hai tiến bước về phía trước. Đi qua cây cổ thụ ban nãy thì Bình nhìn thấy hai bóng đen. Trần Hường cất tiếng hỏi. Chị Lan, cái cây to kia là cây gì vậy? Lan không ngoảnh mặt lại mà đáp. Đó là cây quế đó em, cây quế đó trên 100 tuổi rồi. Chị cũng chẳng biết nó có ở đó từ bao giờ, nhưng mà khi chị sinh ra đã thấy nó lớn như vậy rồi đó. Hương lúc này liền thốt lên. Hạt nào mà mùi thơm từ nãy đến giờ cứ phảng phất mà em không biết là nó phát ra từ đâu. Quê của em người ta bảo là cây càng to thì ma càng nhiều. Mà cây quế kia thì to lớn chắc là nhiều ma lắm. Nói xong câu ấy thì chính bản thân của Hương cũng bỗng nhiên cảm thấy có một luồng gió lạnh buốt chảy dọc sống lưng. Bình và Nguyệt thì co rúm lại vì sợ hãi. Những đôi chân mệt mỏi cuối cùng cũng đã được tới bàn của Nà Du. Lan rời chiếc điện thoại ra, bây giờ mới là 8 giờ tối. Không khí của bàn khiến cho Lan cảm thấy vô cùng lạ lẫm. Tỏ thái độ vô cùng ngạc nhiên, Lan nhìn Tuấn rồi lẩm bẩm trong miệng. Quái lạ, giờ này thường là mọi người trước kia vẫn đốt bếp củi, rồi cả bàn ra đó để trò chuyện hát ca với nhau. Sao hôm nay lại yên ắng như vậy? Bình cũng lên tiếng vẻ khó hiểu. Ở đây dân bản ngủ sớm vậy chị Lan? Rồi Bình đưa mắt đảo sang hai đứa bạn cũng đang cảm thấy có gì đó bất an, với ánh mắt chất chứa nỗi sợ hồi hộp và lo lắng. Lan không đáp lời của Bình mà cùng với Tuấn đi ra trước tiến vào trong bàn. Ở phía sau lưng 5 người có hai bóng đen đang hướng con mắt khát máu và thèm thuồng dõi theo. Rồi hai bóng đó từ từ quay trở lại phía ngọn núi, rồi dần biến mất vào trong màn đêm. Bà Nương đang nằm ở trong nhà chợt nghe có tiếng gọi ở phía dưới. Dì Nương ơi! Thoáng có chút giật mình, bà Nương từ từ tiến ra phía cửa. Bà không mở cửa ngay mà ghé sát tai vào cửa nghe ngóng. Một tiếng gọi nữa liền phát ra. Dì Nương, con Lan đây, dì có nhà không? Nhận ra giọng của cô cháu gái, bà liền vội vàng đưa tay run rẩy mở cánh cửa. Vừa nhìn thấy bà Nương, Lan liền chạy thẳng lên cầu thang ôm lấy bà. Giọng của Lan nhanh nhẩu. Dì, con về thăm dì này, sao con gọi mãi dì không mở cửa? Bà Nương đôi tay run rẩy. Con Lan về chơi đấy hả? Rồi bà nhìn xuống mấy người kia đứng ở dưới cầu thang. Kia là bạn và mấy đứa em nhân viên của nhà hàng chú Hưng đó dì. Lần này được nghỉ dài cho nên bọn cháu về đây chơi. Dì cho bọn cháu ở nhà dì vài bữa nha. Nghe xong câu nói của Lan thì bà Nương thoáng chút giật mình. Ánh mắt của bà trở nên lúng túng. Nhận ra điều ấy, Lan cảm thấy vô cùng khó hiểu. Chưa kịp hỏi thêm thì bà Nương đưa ánh mắt nhìn vội ra xung quanh, rồi giọng có vẻ gấp gáp thúc giục. Vào nhà đi rồi nói, cháu bảo mấy đứa kia lên nhanh đây. Mấy người theo lời của bà Nương thì vội vã trèo lên trên chiếc nhà sàn, chờ cho mọi người bước vào trong nhà. Khuôn mặt sợ hãi có vẻ lấm lét, nhìn một lượt rồi vội đóng cánh cửa. Thế vậy thì Lan liền hỏi. Dì cứ để cửa cho thoáng, nhà đông người thì đóng kín lại làm gì? Lâu lắm rồi mới về, cho muốn hít cái không khí trong lành của núi rừng quá. Bỗng Lan lúc này mới để ý kỹ khuôn mặt và dáng đi của dì Nương. Dì còn ít tuổi hơn cả mẹ Lan, mà sao bây giờ trông dì như bà cụ thất tuần. Mặc dù vẫn biết người dân bản thường già đi nhanh so với dân của đồng bằng, thế nhưng già đi quá nhiều như dì khiến cho Lan thực sự cảm thấy bất ngờ. Đưa ánh mắt xúc động, Lan khẽ hỏi. Dì, sao dì mấy năm nay dì già đi nhiều quá vậy? Em núi đâu rồi dì? Đôi mắt của bà Nương nghe Lan nhắc đến núi thì ẩn ực nước. Bà trực khóc nhưng cố kìm nén cơn xúc động. Bà ra hiệu cho tất cả nói nhỏ lại. Cuối cùng bà cũng bật khóc thành tiếng. Nhưng tiếng khóc ấy chỉ thút thít mà không dám bật lớn. Rồi bà nhìn về phía chính giữa nhà, giọng của bà rưng rưng rồi nói. Thằng núi nó ở trên đó. Lan nhìn theo hướng tay của bà Nương chỉ mà chân tay của cô như muốn rụng rời. 4 người còn lại cũng nhìn theo, một cảm giác rùng mình khi nhìn vào nơi ấy. Ở chính giữa ngôi nhà sàn là một chiếc ban thờ nhỏ. Trên cùng có mấy miếng giấy bản màu đỏ ở chính giữa. Được cắm vào đó là 3 túm lông gà, kèm theo những tờ giấy màu đỏ được viết bằng chữ nho, dán chi chít ở xung quanh. Bên dưới chính giữa là chiếc bát hương bằng đá. Hai bên là 2 chiếc bát sứ màu đen. Dường như tất cả chúng đã quá cũ kỹ, mang theo cái gì đó ma mị, khiến cho những ai không thuộc người ở dân vùng này lần đầu nhìn thấy đều không khỏi lạnh người.
Lan lắp bắp không thành tiếng. Em núi sao lại... Lan chưa kịp hỏi hết câu thì bà nương thều thào nói nhỏ. Nó bị con ma, con quỷ trong rừng bắt đi. Lan vội vàng run rẩy đỡ lấy bà nương. Em núi bị ma rừng bắt lâu chưa gì? Sao chú Hưng không nói cho cháu biết? Bà nương khẽ gạt nước mắt rồi nghẹn ngào. Hưng nó không cho cháu biết là có lý do. Bình thường thì không sao, nhưng mà em cháu nó chết thảm lắm. Nó bị con quỷ trên núi ăn thịt, đến lúc mà dân bản kéo lên chỉ còn lại mỗi đầu thôi cháu. Nghe bà nương kể đến đây thì tất thảy 5 người đều giật bắn mình kinh hãi nhìn nhau. Hương, Bình và Nguyệt co rúm người lại rồi ngồi sát vào nhau run rẩy. Tuấn và Lan thì dường như không còn tin vào tai của mình nữa. Tuấn cố lấy lại chút bình tĩnh, đan chặt hai tay vào nhau. Rồi Tuấn cố gắng nhắc lại lời của bà nương. Dì nói em núi khi mọi người tìm thấy xác chỉ còn lại mỗi cái đầu thôi sao? Nhưng em ấy bị thú hoang ăn thịt, vì đâu mà mọi người lại nghĩ do ma quỷ vậy gì? Bà nương khẽ lắc đầu, đôi mắt của bà đã mở đi. Lan nắm lấy cánh tay của Tuấn ra hiệu cho anh không hỏi nữa. Biết ý của Tuấn liền xin lỗi bà nương. Một chút sau thì dường như bà nương đã không còn như xúc động như ban nãy. Đôi mắt đót đỏ hoe của bà nhìn người một lượt rồi bà chậm rãi nói. Dì không có sao cả, chắc chắn là con quỷ trong hang táng treo đó. Lần ấy không phải là một mình thằng Núi mà có cả thằng Báo với lại thằng Mọp đều bị như vậy. Đáng sợ hơn là cả 3 chiếc đầu còn được xếp ngay ngắn trong tảng đá lớn dưới chiếc quan tài. Cả 3 cái đầu đôi mắt mở trợn trừng nhìn ra ngoài cửa hang, nhìn rùng rợn lắm cháu. Rồi từ ấy đến giờ nó còn bắt thêm 8 người nữa. Rồi trẻ con nó cũng không tha. Những người sau này còn thảm hơn là nó ăn hết luôn cả xác. Không còn mảnh thi thể nào mang về nhà để làm ma nữa cả. Lan run rẩy hỏi lại bà nương. Là hang quỷ trên núi ma sao gì? Trước đây dân bản mình vẫn lên đó săn bắn. Bao nhiêu năm rồi có ai bị làm sao? Chuyện này xảy ra lâu chứ gì? Bà nương mệt mỏi mà đáp. Cái hang đó chứ còn hang nào nữa cháu. Cách đây hơn 1 năm thôi thì dân bản vẫn còn lên đó để săn bắt. Cuộc sống vẫn yên ả lắm. Vừa mới vui mừng thì chú Hưng cho thợ lấy nước từ trong núi dẫn về tận nơi cho bản dùng. Không bao lâu sau thì mẹ con của bà thầy mo mù chẳng biết từ đâu đến. Rồi mọi chuyện ma quỷ cứ như vậy từ đó diễn ra. Tuấn lúc này liền nói chen. Vậy mọi chuyện ma quỷ có phải đều do bà thầy mo đó mang đến phải không ạ? Bà nương gật đầu rồi lại lắc đầu buồn bã trả lời. Dân bản thì ai cũng tin mẹ con bà ấy là phù thủy làm ma, đem tai họa đến cho cái bản này. Có nhiều lần thấy bà ấy mang cả thú chết thối về ăn. Chính ông trưởng bản và bà Lang So cũng đã từng bắt được bà ấy và đứa con gái mù mò mẫm trên núi ma trở về giữa đêm khuya. Nhiều nhà gần đó thì đêm đêm đều nghe thấy tiếng lầm nhầm đọc thần chú. Có ai dám lại gần ngôi nhà của mẹ con bà ấy đâu. Lan liền tỏ ra tức giận sau khi những lời kể của bà nương. Khuôn mặt tỏ ra tức giận, cô nói. Vậy thì đúng là bà ta rồi còn gì. Sao dân bản của mình không đuổi mẹ con của bà ta đi? Mọi thứ cũng chỉ là mọi người đồn đoán thôi. Chứ có đâu ai nhìn thấy bà ấy làm gì đâu mà đuổi được. Bản mình thì con biết rồi mà. Cũng đều là người sống có tình có nghĩa. Hương và Nguyệt từ nãy đến giờ sợ hãi ngồi sát lại với nhau. Bây giờ Hương mới lên tiếng hỏi. Vậy sao mọi người lại lên đó làm gì? Sao mấy người lên đó đều bị quỷ bắt? Chả lẽ dân bản mình không sợ? Hay là để cho nó bắt thêm 8 người nữa hả gì? Hướng ánh mắt nhìn về phía của Hương, bà nương liền đáp. Sau cái chết của thằng Núi và 2 thằng kia thì chỉ có mỗi một người đàn bà đi tìm con là lên đó rồi bị bắt. Ban đầu là nó bắt người lên đó, rồi sau đó bản mình không còn ai dám lên nữa, thì đêm nó lại mò vào tận bản rồi bắt người. Nghe đến đây thì Tuấn liền đứng dậy. Dì nói sao à? Bây giờ nó vào tận bản để bắt người sao? Tuấn hỏi xong câu hỏi thì gương mặt của anh cũng tái đi vì sợ hãi. Nhìn sang 4 người còn lại thì vẻ mặt lúc này nhìn thảm hơn khi nãy rất nhiều. Chắc hẳn trong lòng của ai cũng sợ hãi con quỷ mà bà nương nói đêm nay sẽ tìm đến mình. Vẫn với cái giọng chậm rãi bà nương nói. Giờ không ai dám ra ngoài vào ban đêm nữa. Hơn 7 giờ tối là ở hết trong nhà cài then cửa. Nhưng mà cứ sơ hở là nó lại bắt đi. Cứ sau 9 giờ tối thì trong núi lại phát ra những tiếng hú. Tiếng hú ấy nó đánh thức cả con quỷ trong núi dậy. Rồi nó sẽ đi tìm người mà bắt. Các cháu cũng thấy rồi đấy. Đến khi các cháu tới đây thì cả bản im ắng lạnh lẽo. Nguyệt run rẩy hỏi. Thế sao dì ở một mình mà không có sợ con quỷ nó bắt đi vậy?
Bà Nương lắc đầu. Dì bây giờ cũng đâu còn gì để mà sợ chứ. Dì già rồi lại còn một thân một mình. Trời bắt đi lúc nào hay lúc đấy. Với lại nó chỉ bắt những người tuổi từ 40 trở xuống, chứ chưa thấy bắt người già bao giờ. Tuấn liền đưa ánh mắt có phần suy nghĩ gì đó quay sang dì Lan và ba đứa nhân viên. Những ánh mắt đã tỏ ra vô cùng hoang mang và sợ hãi. Rồi giọng của bà Nương lại cất lên. Cái cháu ngồi đó để dì xem còn cái gì ăn không. Ở đây chơi hết đêm nay, rồi ngày mai sáng đi đâu rồi về thành phố ngay cho dì. Ở đây nguy hiểm lắm các cháu. Bà Nương định đứng dậy bước đi thì Lan liền đưa cánh tay giữ lại. Bọn cháu có đồ ăn mang theo rồi, dì không phải làm gì cả. Nhớ đâu con quỷ nó lại phát hiện ra. Bà Nương nghe vậy thì có chút lưỡng lự, bà liền ngồi xuống. Trần Tuấn cất tiếng hỏi. Nhưng mà bản của mình có mấy bà thầy mo hả gì? Theo con được biết thì những chuyện tâm linh ở những nơi như thế này, mỗi bản có một thầy mo riêng. Mẹ con của bà mo mù kia thì mọi người nghi là mẹ con bà ấy là phù thủy. Vậy thì còn ai khẳng định mọi chuyện trong bản mình là do con quỷ trên núi làm? Bà Nương liền xua tay. Không, bản này không có thầy mo. Trước nay đều không có cho đến khi mẹ con của bà mo mù về đây. Chuyện trên núi mà cũng là chú Hưng chú ấy đưa thầy về. Nghe nói thầy ấy cũng cao tay lắm. Thầy về khẳng định là con quỷ bị phong ấn trong hang đó lâu năm, nhưng mà không biết có ai đó am hiểu về cái tà thuật, cho nên đã đánh thức nó để nó đi giết người. Mỗi một mạng người nó giết được, kẻ giải phong ấn cho nó đều được tăng sức mạnh làm bùa chú sau này. Hưng nghe nhắc đến ông chủ của mình thì bèn giọng cảm động. Chú Hưng tốt thật đó. Thế dân bản có chuyện chú ấy đi từ xa xôi bỏ công việc trở về tận đây để giúp cho bà con. Bà Nương gật đầu ra vẻ đồng tình. Cũng trùng hợp thôi cháu. Đội thợ mà chú ấy đưa vào trong núi hơn chục người để kiểm tra đường ống dẫn nước về cho dân bản, thì vào mà cũng chẳng thấy họ trở lại. Chú ấy kể rằng cũng chỉ tìm được vật dụng của họ trong hang quỷ, còn cũng mất xác. Rồi chú ấy lại nghe dân bản kể lại chuyện xảy ra ở trong bản, cho nên là chú ấy mới lập tức đi mời thầy về để cúng tế. Tuấn lúc này liền vội vàng hỏi. Vậy sao lần mời thầy về cũng không có ăn thua sao gì, mà đến giờ con thấy dân bản của mình vẫn nơm nớp lo sợ? Bà Nương thở dài giọng buồn bã. Được thì giờ đâu phải như thế này. Thầy mò nói là phải chờ một thời gian để thầy ấy luyện xong cái bùa mới chấn được nó, chứ không chấn được nó ngay vì nó quá mạnh. Tới nay cũng thêm mấy mạng người mà thầy ấy vẫn chưa xong. Mấy lần hỏi chú Hưng thì chú ấy nói thầy mò ấy vẫn chưa làm xong, dân bản vẫn phải chịu đựng sống qua ngày chờ bùa chấn niệm. Tuấn nghe bà Nương nói xong, đôi mắt có phần lo lắng nhìn ra ngoài cửa. Tiếng của bà Nương lại khẽ vang lên. Thôi mấy đứa chuẩn bị đi ngủ đi. Có đi đâu thì sáng mai mới đi được. Bây giờ đi ra bên ngoài nguy hiểm lắm. Dân bản cũng đóng cửa tắt đèn cả rồi. Nói xong thì bà Nương đứng lên nhẹ nhàng cất bước vào trong buồng. Còn lại 5 người vẫn ngồi đó, đôi mắt của ai cũng hiện lên vẻ sợ sệt. Rồi Lan cũng cất tiếng nói, giọng nói cũng khá nhỏ, chỉ đủ cho những người ở đó nghe thấy. Mọi người cất gọn đồ đạc vào góc nhà đi rồi đi nằm đi. Ở đây khi có khách cũng chỉ nằm ở dưới sàn thôi. Lan dứt lời thì vội bước tới xách chiếc đèn sang bên trái của căn nhà. Tuấn cùng ban đích nhân viên cũng vội vàng nhanh nhẹn mang đồ để gọn vào trong góc nhà. Dài tạm chiếc chiếu được làm bằng nứa xuống. Lan lôi ra mấy bọc đồ ăn đã chuẩn bị từ trước, bày trên một chiếc chiếu. Tuy đã khá đói và mệt, nhưng mà dường như sau câu chuyện của bà Nương khiến cho mọi người lúc này cũng không cảm thấy đói nữa, mà sự lo lắng lúc này đã bao trùm lấy tâm trí của mỗi người. Nhẹ nhàng đưa mẩu bánh mì vào trong miệng, Hương liền quay sang hỏi Lan. Chị Lan, ở đây có nhiều ma quỷ thật như lời dì Nương kể không? Hay là dì chỉ dọa cho bọn em khỏi đi lung tung? Câu hỏi ấy của Hương cũng chính là câu hỏi của 3 người còn lại. Tuấn, Bình và Nguyệt cũng đang phân vân. Cho nên khi nghe Hương hỏi như vậy, cả 3 người kia cũng hướng đôi mắt về phía của Lan. Lan khẽ lắc đầu rồi nói. Chị tin chắc là dì không có dọa bọn mình đâu. Trước kia ngày bé chị cũng nghe mọi người kể nhiều chuyện bí ẩn và rùng rợn ở nơi này, nhất là hang quỷ, nhưng mà cũng chưa bao giờ xảy ra. Mọi thứ đều là truyền thuyết từ cách đây cả 100 năm. Thế nhưng mà trước kia bản này tối đến mọi người quây quần vui lắm. Phải tới 11 giờ đêm thì mọi người mới về đi ngủ. Thanh niên trai tráng thì tầm đó mới lên núi đi săn thú. Hôm nay vẫn còn sớm, thế mà cả bản đã im ắng không một bóng người, thì chị nghĩ chắc chắn là có chuyện không bình thường. Lan dứt lời cũng đưa ánh mắt sợ sệt nhìn sang Tuấn. Có vẻ trong đám bấy giờ Tuấn cũng có đôi phần lo lắng,
Nhưng nhìn vào ánh mắt của Tuấn thì có vẻ Tuấn là người bình tĩnh hơn. Tuấn thấy vậy thì lên tiếng trấn an. Anh nghĩ là chắc ở đây có thú hoang dữ, mọi người phải tuyệt đối cẩn thận. Còn vấn đề về ma quỷ kia thì anh cũng chưa gặp ma quỷ bao giờ. Anh nghĩ là không có ma quỷ gì đâu. Giờ cũng mệt rồi, dọn dẹp đống đồ này đi, rồi mọi người nghỉ ngơi, sáng mai còn đi ngắm cảnh. Những lời nói trấn an của Tuấn dường như cũng có một chút tác dụng đối với 4 người còn lại. Họ vội vàng dọn dẹp rồi nằm ra sàn. Buổi đêm ở đây thật trong lành với những đợt gió se lạnh, làm cho tất cả cảm thấy vô cùng thoải mái. Mấy người đắp lên mình tấm chăn mỏng, rồi ai cũng thiêu thiêu chìm vào trong giấc ngủ. Đang ngon giấc thì những tiếng hú ghê sợ không biết từ đâu vọng lại, làm cho cả 5 người bật dậy. Chiếc đèn dầu không biết gió thổi lớn hay là do ai đó tắt đi từ bao giờ. Không gian xung quanh chỉ là một màu đen kịt, cho dù họ nằm rất sát bên nhau, nhưng vẫn không sao có thể nhìn thấy rõ mặt nhau. Tiếng của Nguyệt run run phát ra trong bóng tối. Là tiếng kêu của con gì mà kinh quá mọi người. Sau câu nói có phần run rẩy của Nguyệt thì tiếng của Hương lắp bắp vang lên sau đó. Ai tắt đèn dầu đi vậy tối om thế này? Em cứ cảm thấy có cái gì đó nó ghê ghê. Nó chẳng giống tiếng hú của chó sói gì cả. Sói ở đâu mà nhiều vậy, chắc phải cả chục con đồng loạt kêu chứ chẳng ít. Tuấn lúc này cũng đang hoang mang vì những tiếng hú kia. Nó là của những con sói mà ban chiều, khi mà nhóm người của anh đã bắt gặp ở trên núi. Anh liền lên tiếng hỏi. Lan, chắc em tắt đèn đi hả? Em quen ngủ không có đèn, với lại em cũng từng ở đây rồi cho nên em không sợ. Em tắt đi như vậy làm cho mọi người sợ đó, lại cả thêm tiếng chó sói kia nữa. Lan chưa kịp trả lời Tuấn thì thằng Bình nằm bên cạnh của Tuấn trong lúc run rẩy tỉnh dậy. Thấy trời tối quá thì Bình liền tìm một chiếc điện thoại của mình thoăn bật lên để lấy ánh sáng, thì đột nhiên có một khuôn mặt gầy gò đang dí sát vào mặt của Bình, khiến cho Bình hét lên một tiếng rồi lồm cồm bỏ lại phía sau. Tiếng hét của Bình hòa vào tiếng sói tru lên từng hồi, khiến cho mọi người bị một phen giật mình. Bình vừa kịp lùi lại thì có một bàn tay sưng sầu lành lặn bám vào vai, khiến cho Bình chỉ biết há mồm á khẩu. Rồi tiếng nói của bà Hương vang lên. Im lặng nào, đừng có la mấy đứa, cứ ngủ đi coi như là không nghe thấy gì. Ngủ đi, đừng có thắp đèn hay để làm gì cả. Không là nó sẽ tìm đến đây. Mấy đứa nằm im cho dì biết chưa? Nói rồi trên sàn nhà lại phát ra những tiếng bước chân rất khẽ, dần tiến lại phía cửa buồng của bà Nương. Cả 5 người lúc này nín thở hoang mang, rồi nhẹ nhàng nằm xuống theo lời của bà Nương. Tuấn băn khoăn thì thầm hỏi Lan. Này em, sao dì Nương lại có thể đi lại mà không cần đèn vậy? Nhỡ vấp ngã thì làm sao? Lan liền trả lời. Thì ở đây không có điện mà anh, sống trong bóng tối bao nhiêu năm cho nên là dì quen rồi. Tuấn nghe thấy Lan nói xong thì liền vội nằm xuống. Tuấn nhận ra dưới gầm sàn nhà ngay chính ở bên dưới nơi anh đang nằm có những tiếng sột soạt phát ra. Lắng nghe kỹ thì dường như nó là tiếng bước chân. Có lẽ không chỉ phải của một người đang bước đi bên dưới có phần vội vã. Một lát sau thì tiếng bước chân đấy cũng đột ngột biến mất. Tuấn cố lắng tai nghe, nhưng lúc này mọi thứ đã im ắng trở lại. Quay sang phía của Lan và 3 đứa nhân viên thì có vẻ như sau một ngày mệt mỏi của cả 4 người cũng thiếp đi lúc nào. Tuấn vắt ngang một cánh tay lên trán suy tư, rồi anh cũng dần chìm vào trong giấc ngủ. Mặt trời đã bắt đầu nhô lên trên đỉnh núi, tiếng chim hót, tiếng muông thú trong rừng, rồi cả tiếng người dân trong bản nói chuyện với nhau huyên náo khiến cho cả 5 người thức giấc. Lan khép vươn vai rồi vội vàng bước ra bên ngoài. Bà Nương đã dậy từ lúc nào, đang lúi húi dưới căn bếp nhỏ. Lan bước nhanh xuống, cô vội vã tới chỗ của bà Nương rồi nhanh nhẩu. Gì để đó con làm cho? Bà Nương mỉm cười rồi hỏi lại Lan. Lâu rồi con không có về, liệu con biết cách mà đun bếp củi hay không? Thôi thì cứ để dì làm cho con đi rửa mặt đi, rồi bảo mấy đứa chuẩn bị dậy ăn sáng. Lan liền cười mà đáp. Con làm được mà dì, mọi người ở đây dậy hết rồi, nhưng mà vẫn còn đang ngồi ngáp ngắn ngáp dài chưa chịu đứng dậy. Lan vừa nói xong thì phía bên trên nhà Tuấn đã đứng đó từ bao giờ. Anh đang say sưa ngắm nhìn cảnh núi rừng mà không kịp để ý. Ở phía dưới bếp bà Nương đang chăm chú quan sát anh với một ánh mắt dò xét. Tiếng của bà Nương lại cất lên. Lan này, cậu thanh niên kia có phải người yêu của cháu không? Hôm qua dì nhìn thấy hai đứa có vẻ thân thiết. Dạ cháu và anh ấy cũng mới quen nhau được một thời gian. Lan vừa cho củi vào trong bếp vừa nhẹ nhàng trả lời câu hỏi của bà Nương.
Bà Nương nghe xong thì tủm tỉm cười rồi xách ấm chè tươi đi lên. Bà Nương vừa bước chân tới cầu thang thì Tuấn cũng đã xuất hiện ngay trước mặt. Anh vội đỡ lấy ấm nước trên tay của bà Nương. Dì để con mang lên nhà cho. Sao dì không gọi bọn con dậy sớm để phụ dì? Ở đây mọi người ai cũng dậy sớm chứ không chỉ riêng mình dì đâu. Các cháu đi đường xá xa xôi mệt mỏi thì dì để mấy đứa nghỉ ngơi. Có bữa cơm sáng dì làm một loáng là xong thôi. Đêm qua chắc là các cháu cũng bị một phen hoảng sợ. Đúng là không may các cháu về chơi đúng cái dịp dân bản đang gặp họa. Tuấn trầm tư đưa ánh mắt nhìn bà Nương rồi hỏi. Đêm nào ở đây cũng như đêm qua vậy gì? Con nghĩ nó chỉ là tiếng của một bầy sói hoang nào đó thôi. Đúng là tiếng của sói hoang, nhưng mà nó phát ra từ trên núi ma đó cháu. Thầy Mo bảo là những con sói đó nó cũng là sói ma. Cho nên cứ sao mỗi lần chúng rú lên là đang kêu gọi con quỷ trong hang xuất hiện và đi hại người. Tuấn băn khoăn nghĩ tiếng bước chân đêm qua, anh liền hỏi. Nhưng mà dì bảo đêm ở đây không có một ai dám mở cửa đi ra ngoài. Mà sao hôm qua sau khi tiếng sói hu vừa đứt, mà đúng cái lúc dì đi vào trong buồng đó, con nằm xuống được một lát thì rõ ràng nghe thấy tiếng bước chân người đi ở dưới gầm nhà. Bà Nương nghe Tuấn nói vậy thì liền giật nảy cả mình. Đôi mắt của bà bỗng trở nên hoang mang. Là nó đó. Chắc là hôm qua các cháu về nhà mình bật đèn lâu quá, cho nên con quỷ nó kéo đến. Theo dì nghĩ các cháu chưa 1-2 hôm rồi thu xếp trở lại thành phố đi. Dứt lời bà Nương quay lưng đi thẳng xuống bếp, không cho Tuấn cơ hội để nói gì thêm. Tuấn khi nhìn vào mắt của bà Nương thì anh cảm nhận được rõ rệt. Thật sự là bà Nương đang tỏ ra sợ hãi. Tuấn khẽ lắc đầu khó hiểu rồi xách ấm trà đi lên nhà. Trong bữa cơm sáng ngày hôm ấy chỉ có nồi nếp nương bên cạnh ấm trà xanh, cũng là mấy món đồ khô của mọi người mang theo. Nồi cơm vừa được mở ra thì một mùi thơm nức lan tỏa, khiến cho Tuấn và ba đứa nhân viên vô cùng háo hức. Lan nhanh nhẹn xới cho mỗi người một bát rồi nói. Ở đây chỉ có thứ này để ăn sáng thôi, mọi người ăn đi, lát nữa còn lấy sức đi ngắm cảnh. Nhìn bát xôi trắng rất bình thường nhưng lại tỏa ra được một mùi thơm vô cùng đặc biệt. Bình liền nhón lấy nắm một nắm đưa lên miệng, vừa nhai Bình vừa nói. Gạo ở đây nấu xôi ngon quá, chưa bao giờ em được ăn cái loại xôi nào mà nó lại ngon đến như vậy. Bà Nương nhìn mọi người ăn một cách ngon lành rồi nói. Gạo được trồng ở trên nương, uống nước núi rừng, cho nên không chỉ nấu có mùi thơm, mà từ khi còn là hạt gạo, nếp nương ở đây đã mang trong mình một mùi hương thoang thoảng. Hạt nếp thơm mềm dẻo và ngọt, đó chính là đặc sản có 102 của bản này đó cháu. Rồi bà liền quay sang Lan. Thế hôm nay các cháu dự định đi chơi ở những đâu? Lan liền trả lời. Bọn cháu định ra suối Mơ chụp ảnh rồi đi tới thung lũng Mỹ Tiên chơi gì à? Ở chỗ đó nhiều hoa đẹp, ngày bé cháu vẫn thường ra đó chơi. Bà Nương nghe xong gật đầu. Thì đi đâu thì đi, nhưng không bao giờ được phép lên núi mà. Mà cháu cũng sang chỗ dì So thăm dì ấy một lát đi, rồi đi đâu hãy đi. Vâng ạ, cháu biết rồi. Ăn xong bữa sáng, ngồi uống xong cốc trà, 5 người chào bà Nương rồi bắt đầu hành trình đi thăm thú những cảnh đẹp nơi này. Sẽ đến con đường chính của bản, Hương liền hỏi. Chị Lan, bạn ấy em có nghe dì Nương nói là phải đi thăm dì nào đó rồi hãy đi chơi mà. Có chứ, nhưng mà mình tiện đường đi thì ghé vào thăm dì ấy một lát rồi đi cho sớm, không sợ là hết ngày không đi được nhiều nơi. Tới một căn nhà cũng đã cũ kỹ, ở bên ngoài là khá đông những người dân bản đang đứng ở bên ngoài. Thế nhóm người của Lan đi tới, họ lấy làm lạ và tỏ ra ngạc nhiên bởi sự xuất hiện của 4 người lạ mặt đi bên cạnh. Lan bảo mấy người chờ cô ở phía dưới rồi bước lên đi vào trong nhà. Bà Lăng So đang bốc thuốc cho mấy người dân ở trong bản, nhìn thấy Lan thì ngừng tay lại. Giàng ơi con Lan, lâu lắm rồi mới về chơi. Từ ngày theo chú Hưng đi biệt tăm biệt tích, sao đợt này về đột ngột thế con? Chú Hưng có về cùng không? Con mới về đêm qua, khuya quá cho nên con không có sang thăm gì được. Lần này chú Hưng cho lái xe đưa con và mấy đứa em về đây chơi. Thế mấy đứa bạn của cháu đâu, sao không bảo chúng lên đây? Dạ, để chiều bọn con về sớm thì bọn con sang với dì, chứ bây giờ dì còn bốc thuốc cho mọi người mà. Lan vừa dứt lời thì bà Lăng So vội vàng buông tay của mình khỏi cánh tay của Lan, rồi nhanh chân bước ra cửa và nhìn xuống. Ở bên dưới ngoài ngõ có 4 người đang đứng nói chuyện với nhau vui vẻ. Bà So chăm chú nhìn vào một người có vẻ lớn tuổi hơn so với 3 người còn lại. Bà nheo mắt lại như đang suy nghĩ điều gì đó, rồi bà mỉm cười quay lại nhìn Lan. Dì đoán có phải cậu thanh niên nhìn vô cùng tuấn tú kia là bạn trai của cháu? Lan đỏ mặt ngượng ngùng trước câu hỏi của bà Lăng So. Thế vậy bà liền cười lớn rồi vội vàng hỏi. Dì nhìn gương mặt của cậu ta đúng là người đàng hoàng, nhìn rất chững chạc. Này,
Cậu ta làm nghề gì đó? Dạ anh ấy là công an đó dì. Là công an hả? Cháu của dì quá giỏi là còn biết chọn người nữa. Được rồi, mấy đứa đi chơi đi, chiều nhớ về sớm ghé qua dì nhá. Lan sung sướng nhìn bà Lăng So rồi chào toan quay đi thì tiếng của bà So gọi giật lại. Lan, dì bảo nhớ đi đâu thì đi, nhưng mà tuyệt đối phải về trước 5 giờ chiều, và quan trọng là không được bước chân lên núi mà. Lan vâng dạ rồi bước đi nhanh ra ngoài cửa. Phía sau bà Lăng So nhìn theo bóng dáng của 5 người dần khuất vào trong con đường nhỏ dẫn ra suối Mơ. Ánh mắt của bà tỏ rõ sự lo lắng và sợ hãi. Con đường dẫn ra suối Mơ hai bên đều là những cây cối tùm rậm rạp. Vừa đi nhóm người của Lan vừa phải lấy tay gạt những cành cây nhỏ vướng lối để bước đi. Tuấn liền hỏi: Xem bảo anh là ở đây mọi người thường xuyên ra tắm, mà sao lối đi này anh thấy dường như là không có người qua lại? Lan lắc đầu trả lời: Em cũng không biết đâu, nhưng mà em cũng thấy cây cối mọc tùm chắn cả lối đi thế này, để chắc mọi người trong bản cũng đã lâu không có ai đi qua. Nguyệt đi phía sau liền chen vào câu chuyện của hai người: Hay là lâu quá rồi chị không về rồi dẫn bọn em đi lạc đường đó, hoặc không thì có thể dân bản của mình tìm ra được con đường khác để đi. Lan vừa lấy tay gạt đi những cành lá vừa đáp: Chị chắc là không nhầm đường đâu, nhưng mà có thể mọi người đã đi làm bằng đường khác ra suối Mơ rồi. Cả 5 người lại tiếp tục bước đi. Bước qua một chặng đường khá dài thì cũng thoát ra được con đường nhỏ. Quãng đường ra suối Mơ lúc này đã rộng rãi hơn. Tiếng khíu, tiếng trích chòe rồi cả tiếng chào mào hót líu lo vang cả cánh rừng, đủ cho mọi loài hòa quyện với nhau, tạo thành một bản nhạc vô cùng đặc biệt, mang đậm chất âm hưởng của núi rừng, làm cho 5 người tỏ ra vô cùng thích thú. Bình lại tiếp tục tỏ ra ngang hái đi trước, giơ chiếc điện thoại của mình ra bấm liên tục. Đang say sưa thì có một thứ gì đó nhảy vụt qua trước mặt, làm cho Bình giật bắn mình hét toáng lên, đánh rơi chiếc điện thoại trên tay xuống đất. Trước mặt của Bình lúc này là một con mèo rừng, hai mắt của nó đang nhìn thẳng vào Bình một cách dò xét. Trên người của nó ngoài những vết lốm đốm như là lông của những con báo hoa, thì có những vệt đốm đen sậm, đã biết lại như là máu khô. Nó cứ đứng nhìn Bình rồi dường như nó cũng đưa ánh mắt dò xét cả 4 người còn lại. Rồi sau đó nó nhảy thẳng vào bụi cây và biến mất. Hường thấy vậy liền bĩu môi nhìn Bình rồi nói: Đã hay giật mình là còn cứ thích đi đầu. Từ hôm qua đến giờ ông hét ầm lên mấy lần rồi đó, làm tôi đau đến hết cả tim. Ông tính dọa chết mọi người chắc. Lan liền nói: Thôi đi, lại cãi nhau như là mổ bò rồi. Có con mèo rừng thôi, có cái gì mà phải sợ. Thằng Bình từ giờ đi sau cùng với Hương và Nguyệt, để cho chị và anh Tuấn đi trước. Bình dường như là vẫn chưa hết hoảng sợ, vội chặt lấy chiếc điện thoại ở dưới đất, rồi đi lại phía sau, ánh mắt vẫn liên tục đảo sang hai phía. Tuấn ban nãy cũng đã kịp quan sát kỹ con mèo, trong lòng của anh bây giờ cũng tỏ ra khá phân vân. Hình như trên đầu của con mèo là máu đã khô và bít lại bộ lông của nó. Máu ở đâu có thể nhiều như vậy? Vừa đi vừa suy nghĩ, Tuấn tỏ ra khá trầm trọng khi Lan cùng mấy đứa nhân viên thì thi nhau chụp lại cho mình những tấm hình kỷ niệm. Tới suối Mơ thì khung cảnh hai bên suối khiến cho cả 5 người ngỡ ngàng. Hai bên đều là những hoa đủ màu sắc rực rỡ, tỏa ra một mùi hương thơm ngào ngạt. Đủ mọi loại ong bướm đang dập dờn trên mặt suối. Những chiếc điện thoại lại tiếp tục phải làm việc hết công suất của mình. Đến ngay cả Tuấn, một người không bao giờ thích chụp ảnh, lúc này cũng phải lôi trong túi ra chiếc điện thoại của mình, rồi chụp liền lấy mấy bức. Tuấn bước lại ngồi trên một mỏm đá, nước suối róc rách chảy nghe vô cùng nhẹ nhõm và thư thái. Lan cũng tiến đến cạnh sát Tuấn rồi đưa chiếc điện thoại của mình cho Tuấn rồi nũng nịu: Anh cầm lấy rồi chụp ảnh cho em. Tuấn mỉm cười đưa tay véo nhẹ lên má của Lan: Vâng, tuân lệnh sếp. Tuấn dứt lời thì Lan đã sắn chiếc quần lên đến đầu gối rồi lội xuống suối. Bà đứa nhân viên thì biết ý muốn để cho Tuấn và Lan có không gian riêng, cho nên cũng đã chọn một chỗ đẹp có khoảng cách đủ xa, không làm phiền cho đôi tình nhân trẻ. Cả ba đứa đều nhảy xuống suối, lấy nước té nhau chơi đùa vui vẻ. Thì chợt Nguyệt cảm giác có thứ gì đó đang quấn lấy chân của mình. Nguyệt lấy chân hất nó ra, nhưng không sao có thể hất ra được. Dường như càng hất thì nó lại càng quấn chặt hơn. Nguyệt bèn cúi xuống thò tay để gỡ cái thứ đang quấn vào chân của mình. Khi cái thứ đó vừa được Nguyệt nhấc lên khỏi mặt nước thì Nguyệt vội vàng hét toáng lên kinh hãi. Theo quán tính, Nguyệt vứt thẳng nó lên trên bờ. Ở phía xa nghe tiếng hét của Nguyệt, Tuấn và Lan lại chạy lại.
Lan lo lắng hỏi Bình. Có chuyện gì mà Nguyệt lại la toáng lên như vậy em? Là cái đó. Tuấn và Lan nhìn theo cánh tay của Bình chỉ, Tuấn chợt thốt lên. Là một mớ tóc người. Lan nghe Tuấn nói vậy thì giật nảy cả mình, đưa ánh mắt sợ hãi nhìn Tuấn. Lấy hết sức bình tĩnh của mình, Lan bước tới cùng Tuấn tới chỗ mớ tóc. Tới nơi Lan run rẩy nhìn Tuấn. Là tóc của phụ nữ sao? Tuấn bình tĩnh quan sát thêm một hồi rồi quay sang Lan nói. Đúng là tóc của phụ nữ, nhưng sao lại cắt bỏ rồi vứt ra suối như thế này? Hơn nữa mớ tóc này rất dài, phải nuôi cả 10 mấy năm mới có thể. Lan lắp bắp. Phụ nữ ở đây đều không cắt tóc ngắn mà chỉ nuôi tóc dài rồi búi lên. Ở đây người ta luôn quan niệm mái tóc càng dài thì đức hạnh của người phụ nữ càng lớn. Cho nên ai cũng muốn nuôi tóc của mình thật dài, chứ không ai cắt đi bao giờ. Nghe Lan nói như vậy thì Tuấn cảm giác được có chuyện gì đó không an toàn ở đây. Vô tình lúc này Tuấn cảm nhận được một mùi gì đó tanh tanh như là mùi của máu, thi thoảng lại phả vào mũi. Tuấn liền dục. Thôi có lẽ mình đi chỗ khác chơi đi, chỗ này như thế như vậy cũng đủ rồi. Đi thung lũng Mỹ Tiên rồi còn quay về, không sợ tối mất. Nhìn sang ba đích nhân viên có vẻ vẫn còn sợ hãi, Tuấn liền nói dối để trấn an. Là tóc giả thôi mấy đứa, không có gì phải sợ cả. Nghe Tuấn nói vậy Hương liền thắc mắc. Sao anh lại khẳng định nó là tóc giả? Chẳng lẽ anh làm nghề buôn tóc hay sao? Tuấn mỉm cười toan trả lời thì Lan nói chen. Anh ấy là công an mà lại không phân biệt được tóc giả hay tóc thật hả sao? Nghe thấy Lan nói như vậy, lúc này cả ba đứa mới có vẻ tin tưởng hơn. Những đôi chân dường như đã tự tin trở lại, bước theo Tuấn và Lan hướng về thung lũng Mỹ Tiên ở bên dưới dòng suối. Một chiếc đầu chọc lốc từ từ nổi lên trên mặt nước nhìn theo 5 người. Trên đường đi Tuấn liền hỏi Lan. Bạn ấy em vào trong nhà dì em, sao dì ấy làm gì mà đông người đứng ở ngoài chờ như vậy? Lan lúc này liền đáp. Đó là dì So, là dì họ của em. Trước kia dì ấy và chú Hưng đi sang Trung Quốc làm ăn. Chú Hưng về có vốn mở nhà hàng, còn dì So thì học được cách bốc thuốc chữa bệnh. Nhưng dì ấy không có đi lên phố làm ăn mà ở lại để giúp cho dân bản. Những người ban nãy anh gặp là đang chờ dì bốc thuốc miễn phí cho đó. Tuấn tỏ ra ngạc nhiên liền hỏi. Cả Trung cũng đi, sao rồi mỗi người theo một con đường riêng? Nhưng mà dù sao thì cả hai đều mang những gì tốt nhất về đây để giúp cho dân bản. Dì So và chú Hưng quả thật là những người có tấm lòng lương thiện. Lan hãnh diện trả lời. Vì thế mà cho đến bây giờ lời nói của dì So ở cái bản này chỉ thua mỗi trường bản mà thôi. Ai cũng quý trọng gì hết. Tuấn liền cười rồi nói. Vì thế mà cô cháu gái cũng mang theo cái gen di truyền rất là thông minh và có tấm lòng lương thiện. Lan ngượng nghịu không đáp. Tuấn hỏi. Còn suối mơ khi nãy bắt nguồn từ đâu vậy em? Lan lúc này liền đáp lời của Tuấn. Con suối này bắt nguồn từ chính núi Ma đó. Tuấn khẽ giật mình, anh vừa bước đi vừa đăm chiêu suy nghĩ về một điều gì đó. Bước qua một con đèo nhỏ thì cả 5 người đã bước tới thung lũng Mỹ Tiên. Nhìn thấy phong cảnh của nơi đây, tất cả mọi người đều phải trầm trồ kinh ngạc. Dọc theo cả thung lũng là hàng loạt những loài hoa ban đang thi nhau khoe sắc. Những chùm hoa ban trắng xòe cánh tinh khôi hay là hồng tím nhẹ nhàng khoe vẻ đẹp thanh tao, thơm mộng, cộng với mùi hương thơm quyến rũ ngây ngất. Những thảm cỏ xanh mướt trải dài theo những triển núi. Hương và Nguyệt phải thốt lên. Trời đất ơi, đẹp quá luôn đó chị Lan. Quê chị có nhiều cảnh đẹp thế này mà không cho tụi em biết sớm. Bình lúc này liền nói chen vào. Biết thế này chẳng cần phải đi du lịch đâu xa cho tốn kém. Mất vài trăm tiền xe là được ngắm cảnh tiên rồi. Lan mỉm cười nhìn mấy đứa trẻ một lượt rồi đưa mắt sang Tuấn. Dường như Tuấn cũng đang say cảnh đẹp của thung lũng Mỹ Tiên. Lan tiến sát lại Tuấn, thấy Lan tới thì Tuấn quay người lại rồi cười nói. Đúng là cảnh đẹp thật đó. Một nơi phong cảnh tuyệt đẹp thế này mà lại không thể phát triển du lịch. Mà em này, sao nơi đây lại được gọi là thung lũng Mỹ Tiên? Lan nhìn Tuấn bằng một ánh mắt nhẹ nhàng rồi đáp. Ngày bé em nghe mọi người kể là thung lũng hoa này đẹp quá, đến nỗi mà tiên trên trời cũng phải say cảnh đẹp của nơi này mà quên cả đường về trời, cho nên mọi người mới gọi nó là thung lũng Mỹ Tiên. Nghe Lan nói xong thì Tuấn liền chép miệng ra điều tiếc nuối. Một nơi đẹp và yên bình thế này mà lại có chuyện ma quỷ bắt cả chục mạng người. Anh vẫn không sao có thể tin được ở đây lại đang xảy ra những cái chuyện tâm linh kinh hoàng như thế. Nói rồi Tuấn lại đăm chiêu hướng mắt ra xa. Tuấn bị thu hút bởi lưng chừng núi phía xa.
Có một cây cổ thụ lớn đang hòa mình vào cùng hội hoa, khoe sắc của cả thung lũng. Nó mang trên mình những bông hoa đỏ rực nổi bật lên giữa cả rừng hoa ban ngập trời. Trẻ Tuấn bị giật mình bởi phía dưới gốc cây cổ thụ đó có một hình bóng người con gái mặc bộ đồ của người dân tộc đang đứng dưới gốc cây lặng lẽ nhìn về phía của anh. Tuấn cố gắng quan sát để nhìn cho thật kỹ bóng hình đó, nhưng cái bóng người ấy bởi vì ở một khoảng cách khá xa cho nên nó cứ mờ mờ ảo ảo hư hư thật thật, khiến cho Tuấn phải hoang mang. Một bàn tay khua đi khua lại trước mặt của Tuấn mấy hồi khiến cho Tuấn quay trở về với thực tại. Lan cười tủm nhìn Tuấn rồi hỏi: Anh nhìn gì mà chăm chú vậy? Bị say cảnh thiên nhiên ở nơi này rồi phải không? Tuấn nhìn Lan âu yếm rồi chỉ tay về phía cây cổ thụ. Cây cổ thụ mọc hoa màu đỏ kia là hoa gì đó em? Là hoa đỗ quyên. Cây hoa đó nở quanh năm đẹp, nhưng mà đẹp nhất vẫn là mùa xuân và đầu mùa hạ. Tuấn liền rút điện thoại trong túi của mình ra cùng Lan chụp mấy kiểu. Nhìn lên trên thấy ba đứa nhân viên lúc này cũng đang quên đi chuyện ở suối mơ ban nãy, mà vẫn đang say sưa chụp ảnh nô đùa với nhau. Tuấn bỏ chiếc ba lô của anh đang đeo trên người xuống, lôi bên trong ra mấy hộp bánh và mấy lon nước ngọt. Anh cất tiếng gọi ba đứa Nguyệt, Hương và Bình. Mấy đứa xuống ăn tạm cái bánh, uống lon nước rồi còn lấy sức mà chụp tiếp. Ba đứa vâng dạ đi xuống. Lan liền tinh nghịch trêu Tuấn: Hóa ra anh công an của em cũng khá là chu đáo đấy, cũng không giống cái khúc gỗ mà em đã từng nghĩ đâu. Có mà em mới xứng đáng với danh hiệu khúc gỗ đó. Cả hai người đều cười lên vui vẻ nhìn nhau hạnh phúc. Lúc này cả ba đứa nhân viên cũng đã xuống đến nơi. Ngồi ăn uống giữa thiên nhiên lộng lẫy không khí trong lành, quả thật làm cho mấy người vô cùng thích thú. Bình lên tiếng nói: Tiền cùng lắm thì cũng chỉ được đến thế này thôi chứ mấy. Mai mốt anh chị mà cưới nhau về đây mà chụp ảnh dã ngoại cũng đã là mỹ mãn lắm rồi. Em đi khắp nơi rồi nhưng mà cũng chưa thấy đâu đẹp như nơi này. Lan nghe Bình nói như vậy thì đỏ mặt khẽ liếc nhìn Tuấn. Thấy Tuấn có vẻ bình tĩnh và chẳng có biểu hiện gì, Lan liền nói với giọng giận dỗi: Có người đang say cảnh quên cả người, còn yêu cưới xin cái gì nữa. Nói rồi Lan đứng lên đi xuống bên dưới con đường thung lũng. Tuấn vội vàng bước theo bắt được Lan. Anh nắm tay của cô rồi nói: Ở này cái bà la sát của anh làm gì mà giận dỗi vậy? Sau chuyến đi này anh sẽ đưa em về nhà ra mắt bố mẹ anh được chưa? Lan nghe Tuấn nói như vậy trong lòng lâng lâng vui sướng, nhưng cô vẫn giả vờ giận rồi bước đi xuống dưới mà không đáp lại. Trẻ Tuấn bỗng khựng lại bởi con đường nhỏ phía trước mặt có một bóng người con gái đang lững thững bước đi. Đôi chân có vẻ mệt mỏi lê từng bước chân nặng nề. Điều làm cho Tuấn ngạc nhiên hơn là cả trên đầu cô không hề quấn khăn, mà lại để đầu trần với mái tóc dường như bị ai đó cắt nhằm nhở, chỉ còn ngắn như là tóc của đàn ông. Tuấn liền nói với Lan: Lan, ai đang đi ở phía trước mình kia, em có quen người đó không? Nhìn bộ đồ thì giống với quần áo người trong bản mặc đó. Lan nghe Tuấn nói thì anh hướng mắt nhìn về phía trước rồi quay lại phía sau, nhưng cô chẳng thấy ai như lời của Tuấn nói. Làm gì có ai, anh tính trêu em đó hả? Đó, người đó vẫn đang đi phía trước kìa, sao em không nhìn thấy? Anh có thôi đi không? Thế người ta giận anh lại dùng trò đó để trêu chọc hả? Nói rồi Lan vùng vằng bước đi thật nhanh, bỏ lại Tuấn ở phía sau. Tuấn liền chạy lên để thanh minh: Không, anh nói thật mà, anh vừa nhìn thấy. Ban nãy người đó còn đứng ở gốc cây hoa đỗ quyên nhìn anh mà. Lan nghe vậy thì càng bực mình hơn. Cô quay lại, đôi mắt tỏ ra vô cùng đanh đá nhìn Tuấn rồi gắt: Nói cho anh biết, chỗ cây đỗ quyên đó mọc không có đường đi lên đó đâu. Người đó mọc cánh bay lên đó để nhìn anh chắc, hay là anh nhìn thấy ma? Nói rồi thì chính Lan cũng bỗng nhiên sực nhớ tới một điều gì đó. Cô bỗng nhiên dùng mình, giọng nói bỗng chốc thay đổi. Cô hỏi lại Tuấn với giọng nhẹ nhàng: Anh, người đó đâu? Tuấn cũng bất ngờ bởi thái độ đột ngột thay đổi của Lan. Anh liền hướng ánh mắt ra phía trước. Bóng người đó đã đi tới con dốc đang chuẩn bị rẽ vào trong rừng. Đột nhiên bóng người đó dừng lại, quay mặt lại phía của Tuấn, khiến cho anh giật mình. Hai mắt trợn ngược nói không thành tiếng. Khi bóng người ấy quay lại thì một gương mặt đầm đìa máu, máu từ trên đầu đang thi nhau chảy xuống ướt đẫm cả khuôn mặt trắng nhợt. Đôi mắt tỏ rõ sự đau đớn tột cùng nhìn Tuấn, rồi dần dần biến mất sau những lùm cây rậm rạp. Tuấn ôm ngực, đôi chân có phần run rẩy. Thế vậy Lan liền ôm chặt lấy cánh tay của Tuấn: Anh Tuấn, anh sao vậy? Sau một hồi trấn tĩnh, Tuấn liền chỉ tay về phía trước, giọng lắp bắp: Người phía trước khuôn mặt kinh quá, người đó đang bị thương rất nặng.
Không hiểu sao anh lại lạnh hết cả sống lưng khi mà nhìn vào khuôn mặt của cô ta, mặc dù đã từng làm nhiều vụ còn kinh khủng hơn vậy. Lan lo lắng sợ sệt nhìn về phía con dốc phía trước. Lúc này cả ba đứa nhân viên cũng đã chạy lại. Hương nhanh miệng hỏi: có chuyện gì vậy chị Lan? Lan đáp úng nhưng không muốn trả lời. Bình chợt lên tiếng: bà nãy em có nhìn thấy ai đó đi lên con dốc kia kìa chị. Nhìn thấy như là con gái đó, nhưng mà người đó chỉ có đi một mình thôi. Nhìn dáng đi thì có vẻ chậm chạp mệt mỏi lắm. Nghe Bình nói vậy, Tuấn bình tĩnh trở lại. Tuấn nghĩ nếu cả thằng Bình cũng nhìn thấy thì chắc chắn Tuấn không nhìn nhầm. Ánh mắt của người đó ban nãy dường như đang cầu sự giúp đỡ. Mà như Lan đã nói, nơi gốc cây đỗ quyên đó không có đường đi, chắc là người đó cố trèo lên rồi bị ngã xuống. Nghĩ vậy, Tuấn liền nói giọng dứt khoát rồi đôi chân nhanh nhẹn bước về phía trước. Anh nhìn thấy người đó dường như là đang bị thương nặng lắm, chắc phải cần chúng ta giúp đỡ. Đi thôi mọi người, chúng ta giúp đỡ người ta. Lan liền nắm lấy cánh tay của Tuấn, níu lại. Cô lắc đầu: lối đó là lối dẫn vào trong núi ma, chúng ta không vào được đâu. Nghe nhắc đến núi ma, ai nấy đều khựng lại, nhìn Tuấn vẻ lo lắng. Suy nghĩ một hồi, Tuấn quả quyết: chúng ta vào đó cứu người chứ chẳng lẽ nhìn thấy chết mà không cứu. Mọi người không đi thì tôi đi. Lan vẫn níu cánh tay của Tuấn lại rồi nói một giọng run rẩy: anh đừng vào đó có được không? Trời sắp tối rồi, chúng ta phải quay trở lại bản, không là không kịp mất. Ban đêm ở đây ghê sợ thế nào, mọi người đêm qua nghe gì Nhương kể rồi đó. Bà những nhân viên thì dường như cũng muốn quay về, không một đứa nào muốn đi đến con đường dẫn vào trong núi ma. Cả ba trông ngóng Lan mong cô sẽ khuyên được Tuấn quay trở lại. Thế nhưng quyết định cuối cùng của Tuấn lại khiến cho tất cả phải thất vọng. Tuấn vẫn quyết định đi theo người ban nãy, không thể bỏ mặc Tuấn đi một mình. Cả bốn người đành phải vội vàng bước theo sau. Rẽ vào con đường lên núi ma, mà trời lúc này cũng đã khuất sau núi. Từng cơn gió thổi qua những tán cây, những bông hoa ban đang đung đưa nhẹ nhàng ở trong gió. Hai bên đường cây cối rậm rạp làm cho không gian đã tối đi hơn rất nhiều so với bên ngoài. Thi thoảng có những tiếng hú của những loài thú hoang trong rừng vang lên, khiến cho ba đứa nhân viên phải đi sát lại với nhau cho đỡ sợ. Lan bước đi bên cạnh Tuấn muốn can ngăn, nhưng lại thôi vì cô hiểu Tuấn hơn ai hết. Tuấn sẽ không bao giờ bỏ mặc người khác trong cơn hoạn nạn mà không cứu giúp. Đuổi theo mãi không thấy bóng dáng của người kia đâu, Tuấn lẩm bẩm: bị thương nặng như vậy sao có thể đi nhanh vậy chứ? Tuấn vừa dứt lời thì ở ngay phía cây cầu bắc qua suối, người đó đã đứng đó từ bao giờ. Tuấn liền bước đến nhanh rồi cất tiếng gọi: chị ơi, chị có làm sao không? Chị dừng lại, bọn tôi có mang theo đồ y tế đây, để bọn tôi băng bó vết thương này cho. Người kia vẫn không trả lời Tuấn, mặt vẫn quay hướng vào trong núi ma, rồi lại lững thững bước qua cây cầu đi vào bên trong. Lan cùng mấy đứa còn lại chứng kiến Tuấn ban nãy nói chuyện một mình thì tất cả đều trố mắt ngạc nhiên, cố gắng quan sát xem Tuấn đang gọi ai, nhưng mà tuyệt nhiên chẳng có ai cả. Bước qua cây cầu kia chính là đi vào trong địa phận của núi ma. Lan run rẩy muốn giữ Tuấn lại nhưng không được. Lan càng khuyên thì Tuấn lại càng bước nhanh hơn, đuổi theo bóng người kia, và cuối cùng là cả năm người bước vào trong địa phận của núi ma. Tuấn cứ bước đi và bóng người ấy cứ đi. Phía sau cả bốn người còn lại cũng cố bước nhanh để cho kịp Tuấn. Qua mấy khúc cua đột nhiên bóng người kia mất hút, rồi cứ đi thêm cũng chẳng thấy nữa. Tuấn mới mệt mỏi dừng lại, nhìn bốn người vì đang cố đi theo Tuấn mà lúc này đã thấm mệt. Trong núi lúc này đã dần tối mịt, biết rằng không thể theo đuổi được nữa, Tuấn liền nói: chúng ta quay trở về nhà thôi. Chắc là vì lý do nào đó họ không cần mình giúp đỡ. Mày đã cố giúp mà không được như vậy cũng không có gì phải áy náy. Bốn người thở phào khi nghe Tuấn nói như vậy, nhưng bây giờ đã là quá muộn, bởi vì lúc này đã là hơn 6 giờ tối, nên mà họ đang đứng chính là núi ma. Và một điều quan trọng hơn là những người dân bản ở đây sau giờ này thì đều không một ai có thể trở lại. Bật chiếc đèn pin lên, Lan cùng với Tuấn đi phía trước dẫn mọi người quay trở lại bản. Lúc này bụng của ai cũng đều sôi lên vì đói. Đi tham quan ngắm cảnh nguyên một ngày chỉ ăn vài miếng lương khô cùng với mấy chai nước, mệt mỏi lầm lũi bước đi. Nhưng ở phía sau họ có một vài ánh mắt xanh lẻ phát sáng trong đêm, lẩn khuất ở những lùm cây đang dõi theo bước đi của năm người. Gió bắt đầu thổi lớn, những tiếng lá xào xạc, tiếng thú rừng thi thoảng lại vang lên. Những tiếng sột soạt ở những bụi cây rậm rạp hai bên khiến cho Bình Nguyệt Hương chốc chốc phải giật mình. Lan vì cũng đã quá quen thuộc với nơi này, cho nên cô tỏ ra bình tĩnh hơn.
Nỗi lo duy nhất của cô lúc này là con quỷ đang rình bắt những người ở trong bản để ăn thịt mỗi khi mà đêm buông xuống. Cô thầm cầu trong lòng mong sao mọi người có thể an toàn rời khỏi ngọn núi này một cách an toàn. Còn với Tuấn là một chiến sĩ cảnh sát được huấn luyện làm những nhiệm vụ vô cùng đặc biệt, anh cũng gặp phải những hoàn cảnh khó khăn và nguy hiểm hơn rất nhiều. Tuấn quay lại trấn an những người đi phía sau. Mày đứa yên tâm đi, chị Lan thông thuộc đường đi của nơi này, cho nên một lát nữa là sẽ ra khỏi đây. Tuấn vừa dứt lời thì bỗng nhiên phía trước ở đâu xuất hiện những đốm sáng lớn bay lơ lửng giữa không trung. Lan hoang mang quay sang nhìn Tuấn. Là đom đóm nhưng mà nó to quá. Con đom đóm nào to cả bằng ngón tay của trẻ con thế kia? Tuấn không nói gì mà vẫn chăm chú bước về phía trước. Ba đứa nhân viên thì cũng đưa ánh mắt sợ sệt nhìn nhau. Nguyệt lắp bắp. Mẹ em bảo là những con đom đóm lớn là linh hồn của người chết, là ma đó. Sau câu nói ấy của Nguyệt thì Nguyệt run rẩy nép sát vào người của Hương. Cả ba người cố đi sát sau lưng của Lan và Tuấn, đôi mắt không ngừng đảo liếc xung quanh. Đi một hồi cũng tới chiếc cầu bắc ngang qua suối thì đột nhiên Bình lắp bắp chỉ tay về phía trước. Ở kia, người đó kia kìa. Sao người đó lại quay lại cầu lúc nào mà lại còn dắt thêm trên tay hai đứa trẻ con nữa? Mọi người đều quay lại nhìn theo cánh tay của Bình chỉ. Lần này không còn chỉ Bình và Tuấn nhìn thấy nữa, mà cả ba người còn lại cũng đều nhìn thấy. Chính giữa ngay cây cầu trước mặt của họ là một người phụ nữ, trên tay đang dắt theo hai đứa nhỏ đứng ở chính giữa cây cầu quay lại phía năm người. Sau vài giây sợ hãi thì Tuấn cầm chiếc đèn pin dọi thẳng vào ba mẹ con. Nhưng khi ánh đèn vừa kịp chiếu tới thì bóng của ba mẹ con lập tức biến mất. Cả năm người như là thể hiểu ra mình đã gặp thứ gì đó tâm trạng. Ai nấy đều hoang mang lo sợ run rẩy nhìn nhau. Hương và Nguyệt dường như cũng đã mất hết bình tĩnh, run rẩy nói không thành lời. Ma, chúng ta gặp ma thật rồi đó. Ngay cả Tuấn cũng không thể nào tin vào đôi mắt của mình. Anh cảm nhận nhịp đập tim của mình nhanh hơn, toàn thân như có một luồng khí lạnh xâm nhập, khiến cho đôi môi của anh lúc này cũng đang run lên. Tuấn nuốt một miếng nước bọt rồi bình tĩnh lại anh nói. Đi ra khỏi đây nhanh lên, qua cây cầu kia có lẽ sẽ không sao. Mọi người nghe anh, cố bình tĩnh, bước ra khỏi đây mau lên. Nói rồi Tuấn cầm cây đèn bước đi phía trước, tiến thẳng về phía cây cầu. Phía sau bốn người còn lại theo với đôi chân run rẩy, với những đôi mắt chất chứa đầy sự hoang mang và kinh hãi. Xin cảm ơn quý khán thính giả đã chú ý đón nghe. Xin kính chào tạm biệt quý vị và xin hẹn gặp lại quý vị trong tập tiếp theo của bộ truyện này.